Xin chào anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với MEDIA. Thưa anh em, Ford Territory, một chiếc xe mới trong phân khúc crossover cỡ C cùng với những cái tên nổi bật như Honda CR-V, Mazda CX-5 hay Hyundai Tucson dự kiến sẽ về Việt Nam trong quý 1 năm nay. Đây là tin vui với những khách hàng đang tìm kiếm một sự mới mẻ trong phân khúc mà CX-5, CR-V hay Tucson đang thống trị suốt thời gian dài. Theo thông tin từ tư vấn bán hàng thì xe sẽ có giá bán từ 700 triệu đồng. Nếu đúng như vậy thì đây sẽ là chiếc xe rẻ nhất trong phân khúc crossover cỡ C được phân phối chính hãng tại Việt Nam. Quý vị nghĩ sao về mức giá bán này? Hãy chia sẻ ngay với chúng tôi ở phần comment. Sở dĩ chúng ta có thể tin vào việc mẫu xe này sớm về Việt Nam bởi lẽ là chiếc xe đã lần lượt được ra mắt tại Lào và Philippines. Đây là những thị trường có nhiều điểm tương đồng với thị trường Việt Nam. Về kích thước tổng thể, xe đạt chiều dài rộng là 4.580mm và 1.936mm, chiều dài cơ sở đạt mức 2.716mm và khoảng sáng gầm xe là 180mm. So với các đối thủ trong cùng phân khúc, Ford Territory sẽ có chiều dài tổng thể ngắn hơn Honda CR-V và dài hơn Mazda CX-5 cũng như Hyundai Tucson. Xe có chiều dài cơ sở nhỉnh hơn một số đối thủ trong phân khúc, hứa hẹn một khoang nội thất rộng rãi. Thiết kế bên ngoài của xe là những đường nét cơ bắp đúng chất của xe Mỹ nhưng vẫn giữ được những nét hiền hòa trung tính của một mẫu xe đô thị. Ở phần đầu xe, lưới tản nhiệt mỏng, dài, đan dạng tổ ong được nối trực tiếp với cụm đèn chiếu sáng tạo thành một tổng thể liên lạc thống nhất. Bên dưới là cản trước với thiết kế to bản đi cùng đèn định vị hình móc câu ôm lấy cụm đèn sương mù. Dọc thân xe là những đường cong mềm mại và có hai tùy chọn mâm là 17 inch và 18 inch thiết kế dạng đa chấu. Từ phần cột xe trở xuống phía dưới được làm kính đen theo dạng mui bay. Ford Territory được trang bị giá nóc thể thao theo xe. Bước sang phần đuôi xe, mẫu crossover cỡ C mới này tiếp tục thừa hưởng những thiết kế quen thuộc trên những mẫu xe Ford, đặc biệt là Ford Explorer. Đuôi xe thiết kế vuông vức với những đường nét thẳng, đơn giản. Cụm đèn hậu hai bên được nối liền nhau bằng một dải chrome to bản chính giữa. Không gian nội thất của Ford Territory càng phát huy được ưu điểm rộng rãi nhờ cách bố trí đơn giản nhưng vẫn đảm bảo được độ tinh tế. Màn hình giải trí trung tâm có thể lên tới 12 inch được đặt sâu vào mặt tablo, nối liền ngay phía dưới là cụm nút điều khiển dạng phím đàn piano, nối liền khối với cụm cần số và các nút điều khiển tính năng khác ở phía dưới. Khoang nội thất có thêm đèn trang trí giúp trải nghiệm ngồi bên trong thêm thú vị. Đồng hồ thông tin trước mặt người lái có thể có tùy chọn Full LCD, cách bố trí cụm phím điều khiển ở cánh cửa đặt cao, dốc tương tự như trên nhiều mẫu xe Ford khác. Xe được trang bị cửa sổ trời toàn cảnh. Hàng ghế sau của xe rộng rãi, có độ ngả tốt và có cửa gió điều hòa riêng phục vụ cho người ngồi sau. Ford Territory được sử dụng động cơ EcoBoost tăng áp với dung tích 1.5 lít, có công suất là 143 mã lực và mô men xoắn cực đại đạt 225 Nm đi kèm với hộp số vô cấp CVT và hệ dẫn động cầu trước. Những trang bị an toàn nổi bật của Ford Territory có thể kể đến là 6 túi khí, gương chiếu hậu tự động chống chói, kiểm soát độ bám đường, hệ thống cân bằng điện tử, cảm biến áp suất lốp, hỗ trợ khởi hành ngang dốc. Trên bản cao cấp nhất, xe được trang bị hệ thống ga tự động thích ứng khoảng cách, hỗ trợ đỗ xe tự động hoặc camera 360 độ. Ford Territory là sản phẩm được phát triển bởi liên doanh JMC Ford của Trung Quốc. Xe được nâng cấp dựa trên nguyên bản là chiếc crossover Jiangling Ruseng S330. Do đó, mẫu xe này có phần lai với xe Trung Quốc chứ không phải hoàn toàn là thuần Mỹ như những chiếc xe khác của Ford. Xe được ra mắt lần đầu cách đây 2 năm tại thị trường Trung Quốc. Đến tháng 8 năm 2020, Ford Territory chính thức được hãng xe Mỹ giới thiệu tới khách hàng tại khu vực Đông Nam Á. Nếu mức giá bán của Ford Territory chỉ từ 700 triệu đồng như đồn đoán và giữ được mức trang bị như thị trường nước ngoài, chiếc xe này thực sự là một đối thủ đáng gờm với những cái tên đã quen thuộc như Honda CR-V, Mazda CX-5 hay Hyundai Tucson nhờ giá bán rẻ, trang bị đầy đủ và quan trọng hơn cả là thương hiệu Ford đã được khẳng định. Tuy nhiên, do được phát triển bởi liên doanh Trung Quốc dựa trên nguyên bản của một mẫu crossover đã từng có tại nước này chứ không phải là xe thuần Mỹ, Ford Territory có thể vấp phải sự dè chừng của một số khách hàng có tâm lý e ngại xe tàu. Lúc này, câu chuyện xe Mỹ hay xe Trung Quốc rất có thể lại được tiếp tục đem ra để mổ xẻ. Quý vị nghĩ sao về Ford Territory? Quý vị kỳ vọng gì ở mức giá bán của mẫu xe này? Hãy chia sẻ với chúng tôi ở phần comment. Đừng quên like, share, subscribe cũng như bấm nút chuông để không bỏ lỡ những video tiếp theo trên MEDIA. Và đừng quên là tham gia group anh em MEDIA ở trên Facebook để chúng ta có thể thảo luận với nhau nhiều hơn. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.